phải tự lập chứ. Cái gì cũng mẹ. Vâng ạ. Thế mẹ nói con thế, con để bụng mẹ à? Con không, con có để bụng mẹ đâu. Mẹ ơi, con xin con về nha. Lớn rồi phải tự lập chứ, suốt ngày lấy gạo của mẹ. Gà mẹ lúc nào cũng là ngon nhất. Thèm các mẹ ạ. Mẹ lớn rồi phải tự lập chứ, tự đi mà mua gà, suốt ngày lấy gà của mẹ. Mẹ ơi, rau xà lách ngon quá, con xin mấy cái nhá. Lớn rồi phải tự lập chứ, cái gì cũng mẹ.